Hi, xin chào tất cả các bạn đến với kênh Đậu Bắp TV của mình nha. Hôm nay mình sẽ làm món bánh bắp. Bắp này là bắp ngọt nha các bạn. Ăn sẽ rất là ngọt và ngon. Bây giờ mình sẽ làm món bánh bắp ha. Vừa đầy đủ chất dinh dưỡng, lại vừa ngon nữa ha. Đầu tiên là mình sẽ dùng 2 quả bắp nè, 200g bột mì, 50g bột năng, 2 thìa đường và một thìa muối. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành làm nha các bạn. Đầu tiên thì mình sẽ dùng cái bào này để bào cái ngô này ra nhé các bạn. Mình bào đầu này nè. Đó. Bào bằng cái này rất là nhanh và cũng là rất là gọn nữa. Nó cũng rất là mỏng. Sau khi bào xong thì mình được chừng này bắp nha các bạn. Bây giờ mình sẽ trộn bột vô nè. Mình cho bột mì vô nè, năng vô nè, cho đường vô nè, muối vô nè. Mình sẽ trộn đều lên và mình sẽ cho nước vô nha các bạn. Mình sẽ cho từ từ nước vô nha, cho lúc nó sền sệt là được. Sau khi mà mình đã quậy thành một cái hỗn hợp bột có sền sệt như thế này rồi nè, thì mình sẽ để cho bột nó nghỉ khoảng 5 phút nha, rồi mới chiên nha các bạn. Để cho mấy cái gia vị nó hòa quyện lại vào nhau ha, để cho rồi mới chiên sau ha. Sau khi mà mình đã cho bột nghỉ khoảng 5 phút thì bây giờ mình sẽ đi chiên nha các bạn. Dầu đã nóng rồi, mình sẽ cho bột vô chiên thôi. Cái bánh sau khi chiên đã vàng rồi thì chúng ta sẽ vớt ra nha các bạn. Nhìn cái màu nó đẹp không ha? Màu rất là tự nhiên ha. Chiên với cái bắp ngọt này nè. Cái bánh nó vàng nhìn ngon lắm luôn á. Vậy là xong rồi đó bạn. Bây giờ mình đã có một cái món bánh bắp thật là ngon đúng không nào các bạn? Màu rất là đẹp, rất là tự nhiên ha. Nếu mà các bạn yêu thích kênh của mình thì hãy nhấn like, subscribe và đăng ký kênh giúp mình nha. Nếu các bạn nào thích ăn chấm với tương ớt thì chấm, còn các bạn nào không thích chấm tương ớt thì các bạn ăn với sữa đặc này cũng rất là ngon nha. Đó. Các bạn ăn cái sữa đặc này cũng rất là ngon nha.